Bà Hiền thì trồng hành mà nhà bà Lanh thì trồng riêng. Nhà bà Hiền hồi giờ nhiều vàng nhiều tiền, còn nhà bà Lanh thì nghèo nàn nhiều đời. Vì điều này làm bà Lanh buồn phiền, bị chiều chiều bà Hiền thường cho bà Lanh làm bề rồi ngồi ngoài nhà cầm tiền xoe xoe khe bà Lanh. Nhớ chết liền. Nín. Rồi ca tiếp đi. Bây giờ Quỳnh hát đi, Quỳnh khóc tiếp đi. Quá tuyệt vời. Cảm ơn em. Nhưng mà ngày hôm qua có mấy bà kêu là cái kẹo này sâu răng lắm, chỉ thích ăn cái kẹo to to không sâu răng thôi hả? Thế cho nên là em đâu có cung cấp được cái kẹo đó đâu. Khó quá, bỏ qua đi hả? Thôi, ăn cái kẹo này là về với nhớ hụi cả đời đó. Quỳnh là Dương Quá hả? Đúng rồi, mất tay nữa. Trời ơi, sao nhìn cái mặt giống Dương Tính chứ không giống Dương Quá. Và đây là tiểu long nữ, hot nhất mạng xã hội trong thời gian qua. Hãy cùng Huduvi bay ngược lên không gian quan sát xem nơi đây là đâu. Từ trên cao nhìn xuống, giữa những triền đồi thông xanh mướt, ôm trọn mặt nước hồ Tuyền Lâm thơ mộng, có một nơi tưởng chừng chỉ là một quán cà phê nhỏ nép mình bên sườn đồi. Nhưng những tháng gần đây, nơi ấy lại bất ngờ trở thành một tọa độ viral, khiến cộng đồng mạng liên tục nhắc tên. Đó chính là Happy Hill, nơi được nhiều người gọi vui là căn cứ địa của cô Long Đà Lạt. Nhưng điều gì đã khiến một quán cà phê giữa rừng thông lại có thể tạo nên cơn sốt mạnh đến vậy? Chứ sao hả? Vậy là hay là chiều nay mình hẹn mình gặp nhau ở đâu đi, chứ mình có muối tôm cái mình đem tôm ra mình chấm luôn nha. Muốn chơi đi hả? Sao thôi kìa giờ. Bây giờ đợi đến chiều. Chị chiều nói chuyện đi. Nếu nhìn từ vệ tinh, Happy Hill chỉ là một điểm nhỏ ven hồ Tuyền Lâm, nằm giữa vùng cảnh quan được xem là đẹp bậc nhất Đà Lạt. Một bên là mặt hồ phẳng lặng, một bên là đồi thông trùng điệp, khí hậu se lạnh quanh năm, và không gian như bước ra từ một thước phim điện ảnh. Thế nhưng, điều làm nên sức hút đặc biệt ở nơi này lại không nằm ở cảnh sắc, mà nằm ở một nhân vật, một cao thủ giang hồ rất khác. Người ta gọi chị là cô Long Đà Lạt. Không phải nhân vật bước ra từ tiểu thuyết Kim Dung, cũng không phải diễn viên chuyên nghiệp. Cô Long ngoài đời là chị Kim Hương, chủ quán Happy Hill. Nhưng chỉ cần khoác lên mình bộ cổ phục, vấn tóc, cất giọng nói lạnh lót với phong thái nửa kiếm hiệp, nửa hài hước, chị lập tức biến không gian quán cà phê thành một sân khấu ứng biến sống động. Mình đừng có đòi võ công, phức tạp lắm, dễ dính dòng lao lý nữa. Cho nên Quỳnh ra đường Quỳnh cứ đấu võ mồm cho muội. Rồi nếu như mà người ta nóng lên, người ta sẽ cho Quỳnh ăn võ mập là dập mỡ đó. Có gì mình báo công an. Dạ Quỳnh cứ vô bệnh viện Quỳnh nằm hoài cho muội. Không có hai luôn ha. Đúng rồi, nằm đó ăn dạ luôn. Không có 2 tỷ không về. Nhớ nha, nhớ không có 2 tỷ không mở mắt cho muội. Ok. Nơi bất kỳ vị khách nào cũng có thể bất ngờ trở thành nhân vật phụ trong một câu chuyện giang hồ ngẫu hứng. Điều thú vị là không hề có kịch bản. Khách hỏi gì, cô Long đối đáp đó. Người chào bằng giọng miền Nam, chị đáp bằng giọng miền Bắc. Khách nói tiếng Anh, chỉ có thể tung vài câu ngoại ngữ. Có lúc lại bất ngờ chuyển sang giọng TVB, kiểu phim Hồng Kông thập niên 90, khiến người nghe vừa ngỡ ngàng, vừa bật cười. Chính sự linh hoạt ấy đã biến mỗi cuộc gặp thành một trải nghiệm riêng biệt. Không ai biết trước mình sẽ được nghe điều gì. Và có lẽ đó chính là thứ khiến người ta muốn quay lại. Từ góc nhìn vệ tinh, Happy Hill chỉ là một chấm nhỏ bên hồ. Nhưng từ góc nhìn mạng xã hội, nơi đây đã trở thành một điểm phát sóng cảm xúc đặc biệt. Hàng loạt video ghi lại những màn giao lưu dí dỏm của cô Long Đà Lạt lan truyền mạnh trên TikTok, Facebook, kéo theo lượng khách tăng vọt. Có thời điểm được cho là cao hơn gần 300% so với trước. Người ta đến đây không hẳn chỉ để uống cà phê, mà để diện kiến một nhân vật mà trước đó họ chỉ thấy qua màn hình điện thoại. Một hiện tượng thú vị của thời đại số. Một con người thật, một cá tính thật, một khoảnh khắc ứng biến thật. Và tất cả đủ sức biến một quán cà phê thành điểm check-in nổi tiếng. Tất nhiên sự nổi tiếng nào cũng đi kèm áp lực. Khi lượng khách đổ về ngày một đông,
kỳ vọng cũng lớn dần. Không phải lúc nào cô Long cũng có thể xuất hiện và giao lưu với tất cả mọi người. Đã có những hiểu lầm, những tranh cãi nhỏ, và chính chị Kim Hương cũng từng phải lên tiếng xin lỗi vì không thể đáp ứng hết mong đợi của du khách. Nhưng có lẽ điều khiến cô Long Đà Lạt được yêu mến không nằm ở việc chị phải làm hài lòng tất cả, mà nằm ở sự chân thực, ở nét duyên rất tự nhiên, ở khả năng biến một buổi cà phê bình thường thành một kỷ niệm đáng nhớ. Nhìn từ vệ tinh, đây chỉ là một góc nhỏ bên hồ Tuyền Lâm. Nhưng đôi khi, những điểm sáng đặc biệt nhất trên bản đồ lại không phải nơi có công trình lớn nhất hay khung cảnh hùng vĩ nhất, mà là nơi có một con người đủ khác biệt để khiến người ta phải tìm đến. Và biết đâu, trong một buổi sáng Đà Lạt se lạnh nào đó, giữa rừng thông và mặt hồ tĩnh lặng, anh cũng sẽ nghe một giọng nói cất lên đâu đó: "Thiếu hiệp đường xa ghé đến, xin mời dừng chân, thưởng trà, luận chuyện giang hồ." Và đó chính là cô Long Đà Lạt.